Hôm nay mình sẽ nấu món gà roti. Ok, mình đã chuẩn bị gà đây. Rồi chúng ta cho dầu vô cái chảo. Ok. Rồi cái mình cho dầu nắt cái chảo. Đây mình đã chuẩn bị sẵn một ít tỏi rồi. Tỏi nè. Đi. Nó cho tỏi vô. Cho đều. Nhắc đi. Các bạn có thể dùng đũa nha, còn mình là mình dùng gắp. Đừng có đưa lên hơi hửi nha. Đưa lên là hết hửi luôn đấy. Sau khi tỏi vàng chúng ta cho lần lượt đùi và cắn vô. Các bạn lưu ý tắt bếp cái. Tắt bếp phải cho vô. Sau gạt vô bếp. Ta nấu cho nó đổi màu, chúng ta sẽ cho gia vị vô. Các bạn ép chảo gà nha, để cho thịt xanh này. Nhìn chưa? Đấy. Đó, cắn đây. Rất là thơm. Ok, sau khi chúng ta dần chúng ta cho gia vị vào. Ở đây mình có chuẩn bị một chén gia vị rồi. Và công thức của mình đó là 2 muỗng nước mắm và 1 muỗng đường. Ok, cho gia vị vô. Nhớ lấy sạch. Ngon lắm. Thấy chưa? Thấy cát chưa? Chúng ta cho nó nhỏ bếp thôi nha. Rồi. Sống đó. Nhìn đi. Ngon. Ai hỏi tôi ngon không, tôi sẽ trả lời là ngon. Tầm nước muối. Thấy chưa? Rất ngon. Xuất sắc. Ok, chúng ta lọc cho đều và chuẩn bị đóng lắp. Nhìn đi, vời sao chịu nổi. Trời ơi là... Ok, ta để nắp vô.
Ok, chín rồi các bạn ơi. Nhìn đi, hãy nhìn chiếc đùi gà của tôi đi. Ngon, mùi rất là thơm, có mùi đường, mùi nước mắm. Ngon không? Trả lời đi. Ok, đây mình có chuẩn bị một chút hành lá để cho vô đây. Rồi cho một chút tiêu vô. Được rồi. Ok, tiếp theo mình sẽ nấu canh nha. Mình sẽ nấu canh dưa leo người thịt. Tiếp đến chúng ta sẽ có dưa leo. Các bạn chọn những trái mà nó to, nó đều đều như vậy này, thì mình dồn thịt sẽ ngon hơn. Chúng ta cắt bỏ hai cái đầu đi. Và đặc biệt nấu cái này chúng ta phải gọt hết vỏ đi. Ok, tiếp tục thứ hai. Gọt dưa leo phải có thần thái. Ok, canh dưa leo này các bạn ăn vào rất là mát. Mình có rửa qua với nước nha. Dưa leo các bạn rửa qua sơ với nước là được rồi, tại vì nó sạch, nó cũng không có bị gọi là mủ nha. Ok, các bạn bỏ đôi ra, quên cầm lộn ra. Ok, chúng ta sẽ dùng cái gọi là cái gì đây, cái này của cái lía, là cái muỗng nào các bạn có, bạn chọc lên này, đó, chọc như mình là chọc này đó, rồi đây, chọc vô như vậy nè, xoay nó, xoay cẩn thận thôi, nó rách, cứ từ từ để chúng ta lấy cái này ra, đó. Ok, tiếp tục. Đến giai đoạn nhồi thịt, đó. Đây mình có chuẩn bị một chén thịt này, để nhồi vô nha. Không chưa? Ta dùng dao đâm cho xuống. Đó. Dùng gì cũng có thể đâm nha, tại là mình đang tiện con dao. Okay. Rồi, đó. Tục. Okay. Tục thôi.
cho hết số Gmail các bạn đã làm nha, để phí là không được đâu. Ok, bây giờ chúng ta bắt đầu cho Zalo đi mình nào. Các bạn thấy nó sôi đúng không? Ở đây mình đã chuẩn bị một ít cà rốt, nhớ để cho cà rốt vô để cho có màu sắc nha. Ok, ok, xong rồi đây. Sau một hồi vật vã, dầu bắn bỏng là cái này của mình nha. Thì mình đã làm xong rồi, để mình đi thì không thành miếng gà chưa nè. Này mình ăn với cơm, ta có cơm này. Chúng ta có đùi gà. Wow. Chưa hết, còn cái này nữa nè. Ui dồi ôi. Có người thèm, có người thèm. Úi giời. Ok, mời mọi người nha. Nhìn đi, thấy không? Nhìn đi. Ôi dồi ôi. Thêm miếng cơm đó. Cơm nè. Đây là canh. Ok, lát mình sẽ cho anh thấy tuyệt vời lắm. Ngon lắm nha. Mình sẽ thu về cánh. Này. Cơm nấu chủ yếu để đỏ thôi, mục đích là ăn gà. Ngon lắm. Gà nấu kiểu này rất ngon. Xem canh nha. Đây là chân heo. Ok, một miếng cà rốt.
nước vô. Đó. Mùi đặc trưng của chanel. Chan thân gà. Ok, các bạn lấy hai nhấn like subscribe cho mình nha. Bye bye.